Kepa khóa môi Hoa hậu Tây Ban Nha trong lễ cưới. Thủ thành Kepa vừa chính thức lên xe hoa với cô vợ xinh đẹp là Hoa hậu Hoàng vũ Tây Ban Nha, Andre Martinez. Kepa bảnh bao trong lễ cưới được tổ chức ở thị trấn Marbella, Tây Ban Nha. Vị hôn thê của thủ thành Chelsea là Andre Martinez, cựu Hoa hậu Hoàng vũ Tây Ban Nha. Hai người tổ chức lễ đính hôn hồi tháng 9 năm ngoái và chính thức lên xe hoa ở quê nhà. Kepa trao cho Andre Martinez nụ hôn nồng cháy. Tham dự lễ cưới Kepa có nhiều đồng đội của anh ở Chelsea như Kai Havertz hay Mateo Kovacic. Dẫu vậy, cả Kovacic và Havertz sắp nói lời chia tay The Blue. Tiền đạo Alvaro Morata cũng là khách mời trong đám cưới. Jorginho chụp hình cùng Kai Havertz, ám chỉ tiền đạo tuyển Đức sắp gia nhập Arsenal. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video, đừng quên nhấn đăng ký để ủng hộ đội ngũ kênh. Hẹn gặp lại trong các video trước theo.